Thiên hạ thường nói vui về các ông chồng chiều vợ vô đối rằng đội vợ lên đầu trường sinh bất lão. Thực tế, điều đó chưa thể kiểm chứng. Tuy nhiên, có thể thấy rằng trong một gia đình có một anh chồng biết chiều chuộng vợ mình, thường sẽ là một gia đình hạnh phúc. Nếu người đàn ông của bạn có thể làm những điều dưới đây, chứng tỏ anh ấy sẽ là một người chồng lý tưởng, cưng chiều vợ vô cùng. Mọi thời gian rảnh của anh ấy đều dành cho bạn. Rất nhiều cuộc tình tan vỡ, đặc biệt là giới trẻ chia tay với lý do bận lo cho sự nghiệp. Kỳ thực lý do nghe có vẻ hợp lý, nhưng lại chẳng vô lý vô cùng. Khi một người đàn ông yêu chân thành, tình yêu đối với anh ấy cũng quan trọng không kém sự nghiệp, hay thậm chí tình yêu chính là động lực cho sự nghiệp. Nếu có một ngày phải lựa chọn giữa một trong hai, anh ấy chắc chắn sẽ chọn cả hai. Vì không có điều gì khiến anh ấy phải bỏ một thứ ở lại. Thế nên, khi một người đàn ông cố gắng cân bằng giữa công việc và cuộc sống, anh ấy dành toàn bộ thời gian rảnh để bên bạn, đó chắc chắn là một người đàn ông yêu bạn rất nhiều. Vì mọi thứ trong cuộc sống này, nếu có thể, anh ấy đều lựa chọn bên bạn. Bạn chính là ưu tiên số 1 của anh ấy. Anh ấy sẽ kiềm chế, không nổi giận với bạn. Giận dữ là một trạng thái cảm xúc theo bản năng của con người, rất khó để kiềm chế, trừ khi một người biết tu dưỡng nội tâm. Nếu không, đều sẽ rất khó khống chế cảm xúc. Nhưng một người đàn ông vì bạn mà nén cơn giận lại, dù đúng hay sai cũng đều nhường nhịn bạn. Nhưng một người đàn ông vì bạn mà nén cơn giận lại, dù đúng hay sai cũng đều nhường nhịn bạn, đó chắc chắn là một người đàn ông thật tâm muốn yêu chiều bạn. Vì tình yêu của anh ấy dành cho bạn lớn đến mức mặc kệ đúng sai, mặc kệ cái gọi là tự trọng, anh ấy luôn sẵn sàng buông bỏ cái tôi xuống mà bao dung cho bạn. Đàn ông không dám nổi giận với bạn, không phải vì anh ấy sợ thắng vợ là một chiến thắng hèn, nên không ít ông chồng sẽ dành riêng cho mình một quỹ đen. Nhưng đàn ông cưng chiều vợ sẽ không làm điều này. Anh ấy sẽ tình nguyện đưa hết tiền cho vợ, chỉ giữ lại đủ dùng, vì anh ấy tin tưởng và muốn vợ hài lòng trong ngoại hình của mình. Trong khi đàn ông lại chẳng mấy lưu tâm những điều đó. Ngược lại, đàn ông yêu phụ nữ sẽ hay nói những lời ngọt ngào khiến cho phụ nữ dễ rung động. Vậy nên, đừng chỉ nghe những lời đàn ông nói, hãy nhìn vào những biểu hiện bằng hành động của anh ấy. Một người đàn ông thực tâm yêu bạn sẽ chẳng muốn rời xa bạn nửa bước. Trong mắt anh ấy, bạn luôn bé nhỏ mong manh khi được chia sẻ những vui buồn trong cuộc sống. Đàn ông yêu vợ, dù chàng hạnh phúc và thành công, hay là đang không xuôi chèo mát mái, chàng cũng dễ dàng tâm sự với bạn. Vui vẻ chủ động giúp vợ việc nhà. Một người chồng biết yêu thương vợ sẽ luôn vui vẻ chủ động hỗ trợ vợ trong các công việc nhà. Người chồng ấy sẽ tự nguyện chia sẻ với vợ công việc nhà mà không hề than vãn. Nếu bạn cần anh ấy đi mua đồ hay làm hộ việc này việc kia, chắc chắn anh ấy sẽ đáp ứng nhu cầu của bạn,
thay vì tiếp tục với game mà anh ta yêu thích. Tự hào về vợ. Anh ấy có thể chủ động rủ vợ đi gặp bạn bè của anh ấy, hay mời bạn bè về nhà nhậu và nhờ bạn thể hiện vài món tủ, dấu hiệu của người chồng yêu vợ sẽ không ngại việc công khai vợ của mình trước đám đông. Muốn đi cùng vợ, khoe vợ là cách mà những người đàn ông yêu vợ thường hay hành động. Nghiêm túc nhìn lại sai lầm của bản thân. Anh ấy bỏ qua những sai lầm của vợ, nhưng lại nghiêm khắc trước những sai lầm của bản thân. Đó là dấu hiệu của một người chồng yêu vợ. Trước những điều anh ấy phạm phải, ngay cả khi được vợ bỏ qua, anh ấy vẫn ngồi và suy ngẫm lại mọi thứ một cách nghiêm túc nhất, để chắc chắn rằng mình sẽ không thêm một lần nữa phạm sai lầm để khiến vợ tổn thương. Quan tâm đến cảm xúc của vợ. Dấu hiệu của người chồng yêu vợ là sự quan tâm tới sức khỏe của vợ. Anh ấy quan tâm tới những biểu hiện nhỏ như nét mặt, thần sắc, sự mệt mỏi, và không cần bạn phải than vãn. Để bạn không phải nghi ngờ, bạn hoàn toàn có thể tin anh ấy yêu mình. Đặt vợ ở vị trí ưu tiên. Cuộc sống của người đàn ông có nhiều cái bận rộn, nhưng nếu yêu vợ, anh ấy sẽ luôn đặt vợ lên vị trí ưu tiên, thậm chí trên cả công việc cũng như sở thích của bản thân. Không có vấn đề gì khiến anh ấy bỏ qua hay tặng lờ những điều vợ muốn, bởi anh ấy yêu vợ như bà Hoàng mà. Mong nhìn thấy vợ. Đàn ông yêu vợ thì trong lòng anh ấy luôn có hình ảnh vợ, và dường như lúc nào cũng muốn được kề cận bên người anh ấy yêu thương. Dấu hiệu của người chồng yêu vợ là luôn mong muốn khi đi làm về sẽ được nhìn thấy vợ, được quây quần bên vợ, và chỉ yên tâm khi vợ ở nhà. Quan tâm đến suy nghĩ của vợ và đánh giá cao những suy nghĩ đó. Dù có công việc gì, chồng cũng không quên tham khảo ý kiến của vợ trước khi ra quyết định, và toàn tâm đặt niềm tin vào những lời khuyên của vợ. Điều này chứng tỏ anh ấy